Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 199, sau khi dùng tinh thần lực dò xét thanh tam xoa kích trước mắt, lúc này dưới sự tăng phúc của chữ Vinh Vinh, Đường Tam thi triển võ hồn chân thân, dồn toàn lực vào cánh tay tiếp cận cán của kiện thần khí kia. Thế nhưng sau 3 lần dùng mọi cách, thanh vũ khí kia vẫn không hề nhúc nhích. Thế nhưng khi hải thần ánh sáng chiếu rọi vào trên cán tam xoa kích trước mặt hắn, bỗng chốc cảm giác hưng phấn truyền đến khó tả. Lúc này, tinh thần lực của Đường Tam toàn bộ dung nhập đến lạc ấn tam xoa kích trên trán, chuyển thành hải thần ánh sáng rót vào trước mặt hải thần tam xoa kích. Bởi vì hắn cảm giác được nếu mình làm như thế, tựa hồ sức nặng của hải thần tam xoa kích liền trở nên nhẹ nhàng hơn. Phía bên dưới, bàn tay hắn vẫn không ngừng xuất huyết, máu đã chảy thành dòng, nương theo cán kim loại kia tựa hồ như bị thôn phệ. Lúc này nó không ngừng hút lấy máu của Đường Tam. Hoa văn trên thanh tam xoa kích lúc này tựa hồ biến đổi, tỏa ra ánh sáng. Cắn chặt răng, hai chân Đường Tam phát lực, hai khối xương đùi 10 vạn năm cấp cho hắn trợ lực lớn lao. Tiếng cọ sát chói tai vang lên, tam xoa kích dần dần lên cao, từ biên hình tam giác kéo ra chừng 3 tấc bề rộng mỗi bên, góc cạnh rõ ràng. Đáy là đầu kích mang theo phần dưới nặng nề, phần đầu kích bắt đầu ra khỏi đất, đạt tới 70% của hải thần chi quang có tác dụng thật lớn. Mắt thấy, dưới sự cố gắng của Đường Tam, chiếc cán dài từ từ lên khỏi mặt đất, mà máu tươi trong bàn tay hắn chảy ra ngày càng nhiều, bao phủ hoa văn trên cán, biến thành cỗ thập quang mang màu vàng đỏ. Dưới ảnh hưởng của tiên huyết chảy ra từ bàn tay Đường Tam, hoa văn trên cán hải thần tam xoa kích bắt đầu thức tỉnh. Theo đó, uy lực của nó dần phóng xuất ra ngoài mặt đất, chiếu rọi bao trùm cả người Đường Tam bằng một tầng kim sắc lộng lẫy. Trong đầu phát động ý niệm, Đường Tam nhanh chóng rót hải thần chi quang vào hoa văn hình thoi giữa cán kích. Rất nhanh kim sắc phóng xuất trên trán chuyển hóa thành lam sắc, là một khối lam sắc sâu rộng như đại hải. Từng điểm kim quang dần tiêu thất trong lam sắc, chỉ còn lại một màu lam tinh thuần tỏa ra, mà Vinh Vinh và Tiểu Vũ sớm đã bị hất văng khỏi hải thần đài. Dưới đài, Ba Tế Tây lập tức xuất thủ, bám các nàng hạ xuống. Hai nàng cơ hồ đồng thời phun ra một khẩu tiên huyết, nhưng chữ Vinh Vinh vẫn không ngừng tăng phúc cho Đường Tam. Cửu bảo lưu ly tháp ngược lại quang mang càng mạnh hơn, toàn lực vì Đường Tam tăng phúc. Một khối lam sắc hình tam giác từ mi tâm Đường Tam chậm rãi bay ra, quay tròn, thông qua lam quang hình thành một cây cầu nối với lỗ trống hình thoi ở trên đầu hải thần tam xoa kích, chính là hãn hải càn khôn cháo. Mặc dù rất khó hiểu, nhưng Đường Tam lại cảm giác được tâm tình hưng phấn mãnh liệt, tựa như trí bảo của thiên đấu đế quốc này cũng có sinh mệnh vậy. Sau một hồi suy nghĩ, hắn biết nếu như không có sự xuất hiện của hãn hải càn khôn cháo, dù là thực lực của Ba Tế Tây như vậy cũng không thể nào rút ra được hải thần tam xoa kích. Đây là cơ hội của mình, chẳng những là cơ hội để sinh tồn, còn là cơ hội đánh thông tới thực lực của thần cấp. Hắn làm sao có thể buông bỏ? Đại điện vốn đen kịt, tựa hồ bị kim quang rọi khắp. Trong khoảnh khắc tất cả đều được một tầng hoa văn kim sắc tẩy lễ. Một cỗ khí tức thần thánh xưa nay chưa từng có từ chỗ hải thần tam xoa kích phát ra, hóa thành cột sáng cực đại phóng lên cao, thẳng lên nóc điện. Đường Tam ngửa mặt lên trời hét lớn, bởi vì dùng sức quá độ, vùng cơ nhục sau lưng hắn cùng cánh tay cơ hồ đồng thời bạo liệt. Nhưng tam xoa kích rốt cục cũng động, từ từ lên khỏi mặt đất. Hải thần đài run rẩy lên kịch liệt, hải thần điện cũng đồng thời run rẩy, thậm chí rung động đến cả hải thần sơn. Cùng lúc đó, hải thần thất thánh trụ trên hải thần đảo cũng đồng thời phát sáng lên. 7 luồng kim quang dày mỏng bất đồng từ các hướng khác nhau khởi lên, cùng kim sắc quang trụ từ hải thần điện phun ra ngưng tụ thành một cỗ. Hư ảo Đường Tam mặc khải giáp hoàng kim dần hiện ra, trong tay cầm chiến kích thập phần uy nghiêm, đứng trước hải thần điện. 7 vị đấu la thủ hộ hải thần thất thánh trụ nhìn lên không trung, bọn họ cơ hồ đồng thời quỳ rạp xuống đất, quang mang nóng bỏng tràn ngập trong ánh mắt thành kính. Hết thảy con dân hải thần đảo cùng sinh vật nơi đây chứng kiến một màn này cũng hướng về hư ảnh kia khụy gối lễ bái. Ngay cả Thâm Hải Ma Kính Vương sắp sửa hóa long cũng kinh hãi mở độc nhãn thật lớn ra, trong ánh mắt lưu lộ sự kinh hãi và không cam lòng. Đúng vậy, Đường Tam thành công rồi, hắn đã rút ra thành công hải thần tam xoa kích, hoàn thành đệ thất khảo thành công rồi. Quang mang kim sắc từ mi tâm hắn phát ra một quầng sáng nghiền nát. Cùng lúc đó, trên trán Tiểu Vũ và chữ Vinh Vinh ở dưới đài cũng tự xuất hiện một quầng hồng quang, hiển nhiên là lại nhận được khen thưởng chồng chất. Đường Tam vì dùng sức quá độ mà bạo liệt lúc này đã hoàn toàn lâm vào hôn mê, mà khi hắn ngã xuống, thanh tam xoa kích cũng nương theo đó đè lên người hắn. Vinh Vinh cùng Tiểu Vũ thấy thế chạy lại đỡ hắn dậy, nhưng là làm cách nào cũng không hất được kiện thần khí kia ra. Rất may Ba Tế Tây xuất hiện kịp thời, phóng xuất đồng thời 9 cái hồn hoàn, vô cùng chật vật mới nhấc được thanh kích kia ra khỏi người Đường Tam, không còn bị tam xoa kích đè. Đường Tam đã được Tiểu Vũ ôm vào lòng, mắt thấy da rẻ trên người Đường Tam cơ hồ không còn một chỗ nào lành lặn, nước mắt Tiểu Vũ trào ra, liều mạng đem hồn lực của mình rót sang cho Đường Tam. Lúc này bị mất quá nhiều máu, cùng hắn rơi vào trạng thái nguy kịch. Sau đó Tiểu Vũ đã xin Ba Tế Tây dùng máu của nàng truyền cho Đường Tam mới cứu sống được một mạng của hắn. Đến khi hắn tỉnh dậy thì đã là chuyện của một ngày sau đó. Ba Tế Tây ở bên cạnh kể lại cho hắn nghe một chút tình hình khi đó rồi cho hắn biết, để bắt khảo của hải thần cửu khảo phải hoàn thành điều kiện, đem vũ hồn tu luyện đến cửu hoàn cấp bậc, cấp lại toàn bộ hồn cốt, hồi sinh bạn khảo hạch, thời hạn 5 năm. Sau khi hoàn thành đệ bắt khảo, có thể trở về hải thần điện tiếp nhận khảo hạch cuối cùng. Đến đây thì hết tập 200 đấu la đại lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.